cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và ở video trước thì chị đã chơi cái bộ hình dáng này rồi đúng không nè? Và không để các em chờ đợi lâu nữa, bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm bộ hình dáng này nhé. Bước đầu tiên chính là chúng ta sẽ in tất cả những trang giấy này ra nhé. Sẽ bao gồm những trang nền nè, búp bê nè và cả những bộ quần áo cũng như đôi giày và những mái tóc của búp bê nha. Tiếp theo chính là cắt những cái trang nền này ra nhé. Và chúng ta sẽ cắt theo những cái đường viền màu đen này nha. Và đây là kết quả sau khi chúng ta đã cắt xong những trang nền nè. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cắt những bộ quần áo, đôi giày và mái tóc này ra nha. Chỉ mất chút thời gian thôi là chúng ta đã cắt xong được hết giống như của chị rồi nè. Và lần này chị không sử dụng băng keo trong nữa mà chúng ta sẽ đem đi ép plastic luôn nhé. Đầu tiên thì chị sẽ sắp xếp búp bê, quần áo và mái tóc, những đôi giày dép vào bên trong tờ giấy này trước nhé. Và xếp cả những trang nền luôn nha. Và trang này thì các em hãy cắt hình một hình chữ nhật ở bên trong này luôn nhé. Và đây là thành quả sau khi chị đã đi ép xong rồi nè. Và bây giờ thì chị sẽ lựa những trang nền có màu giống nhau và sử dụng băng keo trong để ghép hai cái trang nền này lại với nhau nhé.
khi đã dán xong hai trang lại với nhau rồi thì chúng ta sẽ ghép những trang đó lại thành một quyển sách nha. Như vậy là chúng ta đã làm xong phần trang sách rồi. Bước tiếp theo chính là dán những cái bộ quần áo nè, mái tóc và những đôi giày vô nhé. Bạn nào hay xem video của chị thì đã biết cách gắn mái tóc rồi đúng không nè? Đó là chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai cái phần tóc này lại với nhau. Như vậy là chúng ta đã làm xong một mái tóc cho búp bê rồi. Và cuối cùng là các em sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán ở mặt sau của những cái bộ quần áo, mái tóc và đôi giày này nhé. Và chúng ta sẽ sắp xếp sao cho thật đẹp vô quyển sách của mình nè. Sau khi xem xong video hướng dẫn là các em đã biết cách làm hết rồi đúng không nè? Rất là đơn giản thôi. Và bây giờ thì các em hãy thử làm ngay cho mình thêm một quyển sách hình dáng quần áo búp bê mà chính tay mình làm ra nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.